Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Xuyên về thời cổ đại, mỗi ngày ta được nhận 10 tệ. Ta đã nuôi sống cả thế giới với số tiền này. Đinh đong, chúc mừng ký chủ đã nhận được 10 tệ. Một ngày chỉ nhận được 10 tệ thì mua gạo là hợp lý nhất. 2 đồng một cân gạo. Vậy trợ cấp một ngày có thể mua 5 cân gạo, bán lại cho chủ cửa hàng ngũ cốc với giá 100 đồng thì vẫn chưa đủ tiêu. Đành mong bà nhà đầu kia nhanh chóng vượt qua kỳ sát hạch. Đến lúc đó trợ cấp tăng lên thành 40 tệ một ngày là dư giả rồi. Ha ha ha, quần áo đẹp, lão gia, gửi cho gọi muội. Xin lỗi, ta lỡ miệng. 2 ngày này ta tiết kiệm được chút tiền để mua quần áo cho muội. Chiếc váy này cọc rồi không vừa với muội nữa. Không cần đâu, lão gia. Bộ quần áo này muội vẫn mặc được. Lát nữa muội sửa lại chút là được. Lão gia không cần phí tiền mua cho muội. Lão gia cơm nấu xong rồi, ăn cơm thôi. Ta đã bảo muội gọi ta là ca ca cơ mà. Sao cô gọi ta là lão gia thế? Ta mới 33 tuổi. Sao mà gọi ta như ông già thế? Được rồi, không nói nữa, ăn cơm thôi. Đến phòng ăn, Cẩm Tú và Cẩm Văn đang dọn cơm. Trên bàn có 4 cái bát, một cái bát lớn múc cháo đặc, bên trong còn có một quả trứng, còn 3 bát còn lại đều múc cháo loãng. Đồ ăn kèm chỉ có một bát rau muối. Ta đã nói mấy lần rồi, muội đừng phân biệt đối xử với các muội như vậy. Ta đâu có thiếu mấy đồng tiền cháo đâu. Lão gia, cháo của bọn muội ngon mà. Tùy các muội vậy. Một số việc chỉ có thể thay đổi dần dần theo thời gian. Thay đổi nhanh quá sẽ khiến ba nhà đầu này sợ hãi. Lát nữa ăn cơm xong ta sẽ ra phố đi dạo. 3 người các muội ở nhà nhé. Lão gia, chúng muội định làm vườn rồi trồng rau. Vậy thì 2 tháng nữa là chúng ta sẽ có rau ăn. Có thể tiết kiệm rất nhiều tiền. Không cần, chúng ta sẽ không ở đây lâu đâu. Lời Trần Bình An vừa dứt, mấy nhà đầu đều lộ vẻ bất an sợ hãi. Ta thấy vậy, bèn nhanh chóng giải thích ta định thế này. Vài ngày nữa, ta định mua một mảnh đất xây nhà. Quanh nhà trồng thêm vài xào ruộng. Mấy nhà đầu này sợ hãi vì còn mông lung, chưa biết chuyện. Giờ biết được dự định trong tương của ta rồi thì không sợ nữa. Thậm chí còn vui vẻ trò chuyện xem tương lai nên trồng gì. Cẩm Y, trong này có 10 cân gạo. Lát nữa muội mang đến cửa hàng lương thực của ông chủ Chu. Tiền mua thêm ít thức ăn về. Số tiền còn lại thì để tiết kiệm. Đúng rồi, giờ chúng ta tiết kiệm được bao nhiêu tiền rồi? Được 346 đồng 300 đồng. Cẩm Y vào nhà lấy ra một cái hộp. Mở hộp lấy ra 2 miếng bạc vụn cỡ bằng móng tay. Lại lấy thêm một xu tiền đồng nữa. Triệu lão gia, người đến đúng lúc lắm. Hôm nay có hàng tốt lắm. Chắc chắn là người sẽ vừa ý. Cái lão già chết tiệt này, thanh danh của ta bị lão già này làm hỏng hết rồi. Đồn đại cái gì mà? Trên thị trấn có một lão già buôn lương thực từ nơi khác đến. Lão đã hại đời 3 cô gái rồi. Còn ngày nào cũng chạy đến tiệm của ông chủ nha. Ta đúng là phục trí tưởng tượng của lão già nãy luôn. Mang đến cho ta xem nào. Trần trưởng quỹ sai một cậu nhóc trong tiệm chạy đi tìm người. Còn lão thì ở lại tiếp khách. Lão sai người mang lên một ấm trà. Không lâu sau, một người phụ nữ trung niên dẫn theo một bé gái bước vào. Chúc mừng ký chủ Cẩm Y đã vượt qua kỳ sát hạch. Sau này, mỗi ngày sẽ được tăng thêm 10 tệ trợ cấp. Buổi chiều Cẩm Tú và Cẩm Văn thông qua nữa là được 40 tệ. Ha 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 ha. Ta vốn nghĩ nhà đầu này còn nhỏ tuổi quá nên vụ mua bán này chưa chắc đã thành. Bây giờ trông có vẻ chắc chắn sẽ thành công. Có rồi. Khi còn có thể hết giá cao hơn. Nói đi cũng phải nói lại, ông chủ Trần này đúng là tai tiếng thật. Chuyên ra tay với mấy bé gái. Bé gái vừa tiến vào đã nhận ra người muốn mua mình là người đàn ông ngồi bên cạnh trưởng quỹ, khiến cô bé vô cùng sợ hãi. Mẹ ơi, mẹ đừng đại nha mà. Đại nha sẽ ngoan ngoãn nghe lời cha mẹ và chăm sóc em trai mà. Con sẽ đi làm, mua thuốc cho cha. Mẹ ơi, đừng bán con mà. Mẹ của cô bé lòng đau như cắt, nước mắt rơi lại chã. Nếu còn cách khác thì ai lại nỡ bán đứa con gái rứt ruột đẻ ra. Nhưng chồng bà đổ bệnh, chữa mãi không khỏi, để lại vợ quá con côi. Một nhà mấy miệng ăn sau này biết sống sao. Người đây? Phụ nữ khóc lóc đau khổ nhưng không tài nào nói được câu chúng ta về nhà thôi. Trần lão gia, người thấy cô bé này thế nào? Cũng được đấy, nếu con bé đồng ý đi theo ta thì ta sẽ mua nó. Ngài đừng vội. Trần lão gia, người xem nhà đầu này xinh đẹp như vậy, hay là người trả giá cao hơn một chút đi? Hả? Xinh đẹp? Nhằng gầy như thế kia mà kêu là xinh đẹp. Lão già này ăn gì mà da mặt dày thế? Khi nào có người khác phù hợp hơn thì báo lại với ta. Triệu lão gia không phải người rất vừa ý với cô bé này sao? Vừa rồi thu nhập tăng vọt nên tâm trạng Trần Bình An rất muốn tìm chỗ tiêu tiền để bình ổn lại tâm trạng. Thấy hai mẹ con này khóc lóc thảm thiết, ta cũng không nỡ chia lìa gia đình họ. Ông ta định đi thật à hay là định lạt mềm buộc chặt? Nếu tên xúc sinh này, nếu Triệu lão gia không muốn mua nữa thì mình sẽ lỗ mấy chục đồng mất. Triệu lão gia, người đừng đi. Chúng ta nói chuyện đã, chuyện giá cả có thể thương lượng được mà. Trần Bình An có thể phớt lờ Trần trưởng quỹ nhưng không thể mặc kệ đôi tay đang nắm lấy quần mình của người phụ nữ. Đôi tay hao gầy yếu ớt đến nỗi
Ta sợ rằng chỉ cần dùng chút sức đẩy ra cũng có thể làm vị lão gia này, ta bán. Được rồi, ta mua vậy. Trần Bình An quay người trở lại bàn, lấy ra 2 miếng bạc vụn đặt lên bàn. Trần trưởng quỹ không dám mặc cả nữa, vội vàng lấy ra khế ước ra để hai bên điểm chỉ. Trần trưởng quỹ lòng vui phơi phới, nhanh chóng hoàn thành các bước, nhận 2 miếng bạc, đưa cho hai mẹ con kia 140 đồng, thu phí 30% lãi được 60 đồng. Quá ngon ăn, ta có việc phải đi trước. Ta sẽ cho người biết địa chỉ nhà ta, để phòng khi người muốn đến thăm con gái thì còn biết chỗ. Ta sẽ không ngăn cản, ngươi yên tâm. Con bé ở nhà ta chắc chắn sẽ tốt hơn so với ở nhà ngươi nhiều. Tên là Lý Đại Nha, cái tên này không hay, sau này ta sẽ gọi ngươi là Trần Cẩm Viên. Đi thôi, về nhà với ta. Lão gia, cô bé này là... Đây là nhà đầu ta vừa mua về, sau này gọi nàng là Triệu Cẩm Nguyên. Nàng là muội muội của các ngươi, sau này các muội phải chăm sóc cho nàng đấy. Muội đi nấu gì đó cho nàng ăn. Cẩm Văn, hai muội đi đun nước tắm cho Cẩm Viên. Người nàng ấy hôi lắm rồi. Lão gia, các muội đi làm đi, ta lại ra ngoài đây. Sau khi tắm rửa cho Cẩm Viên, ba cô gái lại mang cho cô bé một bát cháo gạo và một đĩa dưa chua. Cô bé nhìn đến chảy nước miếng. Nhìn gì vậy? Ăn đi, muội không đói sao? Các tỷ ăn đi. Muội không đói. Muội chỉ cần ăn một bát cháo rau dại nhỏ là đủ no rồi. Không cần cho muội ăn cháo gạo đâu. Ăn đi, buổi sáng chúng ta đã ăn cháo rồi. Nhìn biểu cảm của cô bé, Cẩm Y đoán cô bé này có vẻ sợ người lạ. Chúng ta còn nhiều việc phải làm. Chúng ta đi làm đây, muội mau ăn cháo đi, kẻo nguội mất. Muội làm với các tỷ, được nhưng muội phải ăn xong cháo đi đã. Bọn ta đi làm việc trước đây. Nếu ngày nào cũng có thể ăn cháo gạo thì tốt quá. Nếu vậy thì dù có phải thức khuya dậy sớm làm việc, mình cũng cam lòng. Wow, thơm quá. Lần cuối cùng mình được ăn cháo gạo là khi nào nhỉ? Hình như là Tết năm ngoái. Cháo khi ấy cũng không được đặc như vậy. Nếu mỗi ngày đều có thể ăn cháo gạo thì tốt quá. Trần Cẩm Nguyên cứ vậy ăn hết một bát cháo lớn. Bát cháo sạch như lau như ly. Thậm chí nàng còn cảm thấy mình có thể ăn thêm 10 bát nữa. Cháo thật sự ngon quá. Sạch sẽ gọn gàng thế này có phải tốt không? Mình sạch sẽ gọn gàng thì người khác nhìn vào cũng thấy thoải mái. Các muội mau lại đây, hôm nay ta có chuyện vui nên ta đã mua quà cho các muội. Trần Bình An mở túi vải ra, bên trong có rất nhiều vải thô và mấy cuộn vải thượng hạng. Chỗ vải thô này hết 380 đồng. Cẩm Y, muội xem có đủ để may cho mỗi người các muội. Dạo này tiền bạc nhà chúng ta không mấy dư giả. Khi nào dư dôi hơn, ta sẽ mua vải hoa cho các muội may quần áo. Cẩm Y không ngờ Trần Bình An lại mua vải cho họ, nên nàng ấy vừa thấy bất ngờ vừa thấy chua xót. Lão gia không cần mua nữa đâu, như vậy là đủ rồi, đủ rồi. Nghĩ tới việc có quần áo mới mặc, mấy cô gái đều không kìm được nước mắt. Trần Bình An cũng chỉ là vài cuộn vải thôi mà. Đừng khóc. Cẩm Y, chỗ này có đủ dùng không? Nói thật ta nghe xem nào. Chắc là có thể làm được khoảng 4 bộ. Khoảng chừng tức là không đủ rồi. Được rồi, ngày mai ta sẽ mua thêm 100 đồng tiền vải. Đừng may chặt quá. May quần áo mới mà lại không mặc vừa thì sao mà được? Hay là các muội mày bớt đi một tay áo, sau đó lộ một cánh tay để giả làm hòa thượng. Ha ha ha. Nghe thấy lời này, mấy cô gái đều bật cười. Vậy thì phải gọi là Nico chứ. Các muội còn có mơ ước như vậy à? Được rồi, sau này ta sẽ cạo đầu cho các muội. Ha ha ha. Nghe vậy, mấy cô gái đều nhanh chóng che đầu chạy trốn. Như thể thực sự có kẻ xấu muốn cạo đầu bọn họ vậy. Vậy là có việc để làm rồi đúng không? Đừng chăm mảnh vườn đó nữa, chúng ta sắp chuyển đi rồi. Mấy cô gái cầm vải, xì xào thảo luận với nhau. Trần Bình An không biết may quần áo, cũng không nên có trở về phòng trước. Bây giờ mấy người Cẩm Y đã vượt qua kỳ sát hạch rồi. Mấy ngày nữa có thể Cẩm Nguyên cũng sẽ vượt qua kỳ sát hạch. Một ngày được trợ cấp 50 tệ, tương đương với 500 đồng. 2 ngày là 1 lượng bạc. Hiện tại mỗi ngày chỉ tiêu 3-40 đồng. Khoản chi không lớn. Giờ ta có thể thực hiện kế hoạch sớm hơn dự định rồi. Tìm một nơi mua một vài mẫu đất để xây một ngôi nhà. Sau đó thuê người khai hoang làm ruộng. Cứ tập trung phát triển như vậy là được. Hệ thống giúp ta tìm một mảnh đất đẹp phong thủy tốt ở gần đây. Chọn địa điểm xây dựng nhà phù hợp trong bán kính 100 dặm. Cần 100 tệ. Đồng ý. Thôi vậy, bây giờ vẫn chưa đủ tiền. Đợi mấy ngày nữa vậy. Đến buổi trưa, mấy người họ quây quần bên bàn ăn trưa. Trên bàn ăn có một chiếc chậu gỗ đựng 10 mấy cái bánh ngũ cốc thô, một đĩa rau xào. Ngoài ra còn có một bát canh lớn và một bát dưa chua nhỏ. Cẩm Nguyên thấy vậy thì rất ngạc nhiên. Bánh ngũ cốc thô không độn rau dại. Hơn nữa, rau xào
và canh còn cho rất nhiều dầu. Chỉ có nhà địa chủ mới dám ăn uống như vậy. Bữa cơm này chắc phải tốn 10 mấy đồng. Chẳng ngờ, thấy bữa ăn thịnh soạn như vậy, mà lão gia vẫn tỏ vẻ không vui. Cẩm Y, trong nhà hết gạo rồi sao? Sao bữa cơm lại đạm bạc thế này? Sao không có lấy một mảnh thịt vụn? Lão gia, hôm nay người không chỉ mua cẩm nguyên, mà còn mua nhiều vải về như vậy. Cho nên, xin lão gia tha lỗi. Nhà còn có mấy quả trứng, nô tỳ sẽ chiên thêm cho lão gia 2 quả trứng. Chiên thêm cho mọi người cùng ăn đi. Ta đã nói rồi, ta có tiền, muội không phải lo. Bà cụ non của ta ơi, muội toàn lo lắng không một lát sau, Cẩm Y bưng ra thêm mấy quả trứng chiên. Gắp cho Trần Bình An thêm 2 quả. Gắp cho những người khác mỗi người một quả. Nhưng nàng ấy không chiên trứng cho mình. Cô bé này chắc lại đang tự trách mình rồi. Trời à, ta thấy không nỡ, bèn gắp một quả trứng trong bát mình chia cho Cẩm Y. Thôi không nói nữa, ngồi xuống ăn đi. Cẩm Y ngoan ngoãn ngồi xuống, cúi đầu che đi. Đôi mắt đã ửng đỏ, một quả trứng khoảng 3 đồng, 5 quả là 15 đồng. Cẩm Nguyên không thể ngờ được, có ngày mình lại được ăn những món thế này. Ngày đầu tiên đến nhà lão gia, cảm giác như đang nằm mơ vậy. Trời tối, mấy người về phòng nghỉ ngơi, chiếc giường rộng rãi, 4 cô gái nằm mà vẫn còn dư chỗ. Đắp chiếc chăn cũ nhưng vẫn vô cùng dày dặn và ấm áp. Cẩm Nguyên dần cảm thấy an tâm hơn, nỗi sợ hãi và bất an. Nếu đây thật sự là một giấc mộng, thì nàng hy vọng mình sẽ không bao giờ tỉnh giấc. Nghe tiếng gà gáy, Cẩm Nguyên ngạc nhiên ngồi bật dậy. Khi còn ở nhà, vừa nghe tiếng gà gáy là nàng phải thức dậy làm việc. Nhưng lúc này nàng lại thấy hoang mang, mờ mịt. Nàng nhớ ra rồi, nàng đã bị bán cho lão gia. Nghĩ đến đây nàng lại thấy sao muội dậy sớm vậy? Cẩm Y tỷ, muội phải làm gì? Chúng ta không phải làm gì hết. Lão gia dậy muộn, nên bọn ta cũng chuẩn bị đồ ăn sáng muộn. Ta quen dậy sớm rồi, không ngủ được nữa nên mới dậy. Muội ngủ thêm chút nữa đi, lát nữa dậy cùng Cẩm Tú, Cẩm Văn là được. Cẩm Nguyên lại nằm xuống. Vâng, nàng không nhớ đã bao lâu rồi mình chưa được ngủ nướng. Không ngủ được. Đợi Cẩm Y ra khỏi phòng, nàng cũng mặc quần áo vào. Dậy sớm thế, xem ra muội cũng không ngủ được. Vậy thì muội đi lấy nước với ta đi. Vâng ạ, muội lấy cái thùng nhỏ nhất là không được. Lát nữa làm xong hết lại không có việc gì làm. Cẩm Nguyên biết Cẩm Y đang chăm sóc mình nên mới nói đùa như vậy, nhưng vẫn nghe lời, cầm theo chiếc thùng nhỏ. Các muội ở nhà nhé, ta ra ngoài làm việc đây. Cẩm Y, muội trông chừng bọn nhóc này, đừng để chúng xảy ra chuyện gì. Lão gia cứ yên tâm. Ông chủ, gạo này bao nhiêu tiền một cân? 22 đồng một cân. Gạo nhà ông rát vàng hay sao thế? Chê đắt thì đừng có mua. Ông xem bây giờ ở đâu còn. Ông chủ Trần đến sớm thế. Có loại gạo mới nên ta đem đến cho ông xem thử. Ông xem thử đi. Chất lượng gạo của ông chủ Trần thì ông ta cứ để đó đi. Chúng ta tiền trao cháo múc. Bạc của ông đây nhé. Vậy ông bán hàng đi nhé. Ta đi dạo phố. Mọi người đứng lại đây. Hôm nay chúng ta mở một cuộc họp. Ha ha ha. Đúng vậy, hôm nay chúng ta họp để trả lương cho mọi người. Lão gia tiền lương là gì vậy? Tiền lương là tiền mọi người được nhận hàng tháng. Vậy lão gia tiền nhận hàng tháng là gì? Tiền nhận hàng tháng có nghĩa là mỗi tháng sẽ phát tiền cho mọi người. Nha hoàn của gia đình lớn đều có tiền lương hàng tháng. Ký khế ước rồi còn được trả lương à? Đương nhiên, nhưng mọi người không phải là nha hoàn. Vậy cứ coi như ta cho các muội tiền tiêu vặt. Dù sao thì ý nghĩa cũng giống nhau. Tạm thời mỗi tháng ta sẽ cho các muội 100 đồng tiền tiêu vặt. Sau này sẽ tăng lên, mỗi người một phần. Đến lấy đi. Mấy nha đầu nhìn nhau. Không ai đến lấy, vì họ chưa bao giờ nghĩ họ cũng có tư cách sở hữu tài sản riêng mình. Tiền bày ra trước mắt rồi mà sao mấy muội ngốc thế? Trần Bình An bất đắc dĩ chỉ có thể dúi tiền vào tay bọn họ. Lão gia, người cho chúng muội tiền để đuổi chúng muội đi đúng không? Các muội mơ đi. Cả đời các ngươi phải theo ta. 100 năm sau chết đi rồi cũng không được an táng xa mộ phần của ta. Ha ha ha, lão gia cho chúng ta thì tiền này là của chúng ta rồi. Vậy chúng ta muốn mua gì cũng được đúng không? Đúng vậy, tiền là của các muội muốn tiêu thế nào thì tiêu thế này. Ta không quan tâm. Ha ha ha, ta không ngốc. Ta sẽ không làm mất đâu. Muội là người thông minh lanh lợi nhất. Ta đi ngủ trưa đây. Các muội thích làm gì thì làm đi. Mấy cô gái hào hứng nói chuyện. Lần đầu tiên trong đời có tài sản riêng, còn có những 100 đồng. Mấy người họ hào hứng không biết nên làm gì. Cẩm Y tỷ tỷ, cha ta bị ốm, bây giờ không biết thế nào rồi. Muội muốn đem số tiền này về nhà để chữa bệnh cho cha muội. Lão gia biết chuyện liệu có giận không? Chắc chắn là không rồi. Lão gia nói rồi, đây là tiền lương của chúng ta. Tiêu thế nào là do chúng ta tự quyết định. Muội muốn tiêu vào việc gì cũng được. Vậy ta muốn về nhà đưa tiền cho mẹ muội.
Tỷ tỷ, muội cũng muốn về thăm nhà. Ai muốn về thăm nhà thì cứ về, nhưng không được ở lại quá lâu. Về càng sớm càng tốt, cũng không được một đi không trở lại đâu đấy. Nếu không ta sẽ bảo quan bắt các muội về đấy. Tỷ tỷ, muội đâu có ngốc. Chỉ có kẻ ngốc mới chạy trốn khỏi đây thôi. Về nhà, ăn không ngon, ngủ không ngon, còn phải thức khuya dậy sớm làm việc. Chỉ có ngốc mới chạy trốn thôi. Vậy thì các muội về thăm nhà đi. Cẩm Nguyên, cha muội bị bệnh chắc phải tốn nhiều tiền lắm. Muội cầm số tiền này của ta dùng trước đi. Tỷ tỷ, không cần đâu. Muội không trả nổi. Không phải lão gia nói rồi sao? Đây gọi là lương tháng, sau này tháng nào cũng sẽ được phát lương. Tháng sau muội trả lại cho ta là được. Nhưng tỷ không về sao? Nghe vậy, Cẩm Tú vội vàng kéo nàng ra ngoài. Cẩm Văn cũng vội đuổi theo, nhưng chưa đi được mấy bước, Cẩm Ý đã đuổi theo ra ngoài. Các muội trở về đưa tiền nhưng cho người nhà. Nhưng không được nói đây là tiền lương tháng nào cũng cứ có. Nói là lão gia có chuyện vui nên cho tiền thưởng. Các muội không còn là trẻ con nữa, đừng gây rắc rối cho lão gia. Mấy cô gái dù chưa trưởng thành, nhưng ai cũng hiểu ý nghĩa lời nói của nàng ấy đang sợ người nhà họ sau này tháng nào cũng sẽ đến xin tiền, thậm chí trực tiếp tìm đến lão gia. Điều này rất có khả năng xảy ra. Cẩm Y âm thầm trở về phòng, ngồi trên giường, nước mắt bỗng nhiên chảy ra, khóc càng ngày càng dữ dội. Cô bé tội nghiệp, từ khi đặt tên cho muội là Chân Cẩm Ý, ta đã quyết định sau này sẽ đối xử với muội như em gái mình. Vì vậy, muội không chỉ có một mình, muội còn có một người ca ca sẽ chăm sóc muội, sẽ yêu thương muội, sẽ chuẩn bị sính lễ cho muội, để muội được đường hoàng gả ra khỏi nhà, để gia đình chồng muội không dám coi thường muội. Chỉ cần ta còn sống, ta sẽ che chở bảo vệ muội, không để ai bắt nạt muội, kể cả cha ruột của muội cũng không được bắt nạt. Nghe vậy, đôi mắt Cẩm Y nhạt nhòa nước mắt, không thốt nên lời. Hesi, tình cảnh này khiến ta xúc động muốn làm một con trẻ không nỗ lực, nhà đầu khóc hức hức. Hệ thống đây chính là vùng đất quý có giá trị siêu lớn trong truyền thuyết à. Đinh, nơi này gần núi gần sông, có thể giúp ký chủ trở nên giàu sang. Xin chào mọi người, ta đã luyện tập được 2 năm rưỡi. Ồ tốt, ở đây còn có cả gà. Khung cảnh này lại khiến ta xúc động muốn làm một bài thơ. Cao nhân tá túc bên đồi, bồi hồi nhìn cảnh đàn gà đang bay. 1 con, 2 con, 3, 4 con, 5 con, 6, 7 con gà. Hay quá, ông chủ Trần đúng là thiên tài trong thiên tài. Ông chủ Vương quá khen rồi, ta chỉ học mót được một chút từ người khác thôi, không phải loại giỏi giang gì đâu. Sao gã nãy chẳng biết khiêm tốn gì thế? Vừa cho tí phẩm màu, đã định mở ngay nhà máy. Chuyện sửa chữa nhà cửa lần này giao cho mấy người là ta yên tâm rồi. Ngay yên tâm, chúng ta đã sắp xếp xong xuôi cho người rồi. Ông chủ Vương làm ăn uy tín nên ta rất yên tâm. Có gì cứ liên hệ trực tiếp với ta là được. Được. Tỷ trở về rồi. Tỷ. Mẹ, con nhà đầu này to gan quá nhỉ? Vậy mà dám lén lút chạy về nhà. Mẹ ơi, con đâu có lén trốn về. Mới ngày đầu tiên mà con đã về nhà. Con nói không phải, con muốn chọc mẹ tức chết đúng không? Mẹ ơi, mẹ tin hay không thì tùy. Lần này có việc nên con mới về. Lát nữa thăm trà xong con sẽ về. Con nói thật không? Có phải đại nha đó không? Đại nha đã về rồi đấy à? Cha ơi, cha xin lỗi. Cha đừng nói như vậy. Con ở nhà lão già tốt lắm. Mưa không đến mặt, nắng không đến đầu. Buổi tối ngủ có chăn ấm đệm em. Ăn uống ngon hơn ở nhà nhiều. Đúng rồi, hôm qua lão già có chuyện vui nên đã thưởng tiền cho con. Con mang tiền về rồi đây. Cha nhất định phải dưỡng bệnh thật tốt. Cảm ơn con. Xúc sinh. Cha sao vậy? Sao cha lại đột nhiên mắng người? Đại nha, chuyện vui con nói là chuyện gì? Con không biết. Lão gia chỉ nói có chuyện vui thôi. Cụ thể là chuyện gì thì không nói với chúng con. Mẹ Cẩm Nguyên thở phào nhẹ nhõm. Cẩm Nguyên lấy 2 túi tiền nhỏ ra đưa cho mẹ. Đây là 200 đồng. Mẹ lấy mà mua thuốc cho cha con. Trong đó có 100 đồng của con. Còn 100 đồng nữa là của một tỷ. Hình như tỷ ấy không có gia đình nên mới cho con vay. Sau này con nhận được tiền thưởng nữa sẽ trả lại cho tỷ ấy. Toàn gặp được người tốt cả. Không ngờ đứa nhóc này lại may mắn thế. Còn vào ở nhà người tốt nữa. Sau này ta và cha con phải tặng bài vị sống cho Trần lão gia mới được. Con về thăm nhà cũng được một lúc rồi. Đến lúc phải quay về rồi. Lần sau con nhận được tiền thưởng hay gì đó sẽ lại gửi về nhà. Mẹ Cẩm Nguyên mở miệng muốn từ chối, nhưng cuối cùng vẫn không nói ra miệng. Sau khi quay về thì phải làm việc chăm chỉ, báo đáp đại ân đại đức của người ta, biết chưa? Cẩm Nguyên ngại ngùng gật đầu. Không thể nói là nhà lão gia không có việc gì làm, chỉ suốt ngày ăn không ngồi rồi được.
Lão gia, sau này đây sẽ là nhà của chúng ta sao? Đúng vậy, căn nhà này vẫn còn nhiều thiếu thốn. Sau này khi nào có tiền thì chúng ta xây lại sau. Đi nào, chúng ta ra sân sau, chọn phòng thôi. Nhờ ông chủ Vương làm ít đồ nội thất là có thể ở được rồi. Đinh, hành trình vạn dặm bắt đầu từ một bước chân nhỏ bé. Chúc mừng ký chủ nhận được cứ điểm cố định, nhận được một lần thăm phần thưởng nhóm, lại nhận được một lần rút thăm rồi, cộng với một lần nhận được khi kích hoạt hệ thống là được 2 lần rồi. Nhưng rút thăm trúng thưởng có thể giới hạn phạm 6, cho đến rút trước một lần, lần còn lại đợi đến khi nào cần thì dùng. Vẫn phải kiếm tiền, cái nhà rách này đã tiêu tốn hết 20 ngày trợ cấp của ta. Vì nhiều miệng ăn nên tương lai còn phải thuê người vợ đất hoàng nữa. Thiếu tiền, ta muốn rút thăm, mục tiêu là phương pháp kiếm tiền đơn giản, dễ thực hiện. Đang rút thăm. Chúc mừng bạn đã trúng một máy trưng cất tất cả trong một. Vui lòng chọn địa điểm lắp đặt. Đợi đã, ta sẽ tìm nơi để đặt nó sau. Ta cứ tưởng là công nghệ gì, không ngờ lại là một cái máy. Lão gia, sau này nơi này sẽ là nhà của chúng ta sao? Đúng vậy, sau này đây sẽ là nhà của Trần gia chúng ta. Triệu lão gia, mấy chiếc giường này người muốn đặt ở đâu? Cẩm Y, muội đi sắp xếp một đi, tìm 5 phòng ở tiền viện và trung viện để đặt 10 cái giường này trước đã. Vâng lão gia. Cẩm Y cô nương, những thứ này chuyển đi đâu? Sự sắp xếp của Cẩm Y cô nương không thể làm lão gia xấu hổ được. Để ăn mừng tân gia, Cẩm Y trước giờ vẫn luôn keo kiệt, hiếm khi hào phóng một lần, năng làm 4 món mặn, 1 món canh với cơm trắng. Lúc ăn, Trần Bình An hết lời khen ngợi. Cơm nước xong xuôi, sau một ngày vất vả, mấy người định về phòng nghỉ ngơi. Chờ đã, đừng đi vội. Còn có một việc nữa. Nhưng lão gia, chúng muội chỉ là đàn bà con gái. Chúng muội thực sự có thể làm những gì đàn ông có thể làm sao? Ai nói phụ nữ không bằng đàn ông? Trong mắt đại ca các muội chính là Hoa Mộc Lan, Mộc Quế Anh. Lão gia, Hoa Mộc Lan, Mộc Quế Anh là ai? Họ ấy à, họ là những nữ anh hùng, giỏi giang bản lĩnh không kém gì cánh đàn ông. Lão gia, vậy sau này muội cũng muốn trở thành nữ anh hùng như họ, để lão gia được nở mày nở mặt. Được, ta chờ ngày muội làm ta nở mày nở mặt. Bây giờ chúng ta tiếp tục cuộc họp. Đầu tiên, Cẩm Y, bây giờ nhà chúng ta còn bao nhiêu tiền? Còn 4 lạng bạc, còn hơi ít, phải nhanh chóng tìm cách kiếm tiền. Bây giờ 2 ngày mới kiếm được 1 lạng bạc, vậy cả năm chỉ kiếm được hơn 100 lạng. Tốc độ này hơi chậm, lão gia 1 năm kiếm được hơn 100 lượng bạc còn ít sao? Cả thị trấn Kim Ngưu này, có mấy người có thể kiếm được nhiều như vậy đâu. Chim miền chim sẻ làm biết sao? Biết chí hướng của chim hồng. Sau này các muội sẽ biết thị trấn Kim Ngưu này chỉ bằng một hạt cát thôi. Bây giờ chúng ta bán gạo kiếm được quá ít, vậy nên ta đã tìm ra hay ở quê nhà. Sau này chúng ta sẽ có thêm một hướng kinh doanh mới. Kinh doanh gì vậy à? Bán rượu ngon. Rượu thì có thể bán được bao nhiêu chứ? Ít nhất có thể bán được gấp 10 lần bình thường. Ôi tuyệt quá. Lão gia, khi nào thì rượu được chuyển đến? Không vội, vài ngày nữa sẽ đến. Chủ đề tiếp theo. Sau này, mỗi ngày ta sẽ dạy các muội viết chữ và tính toán. Tương lai các muội đều phải làm quản lý. Không hiểu những thứ này thì không được. Lời vừa nói ra, căn phòng vốn ồn ào phút chốc trở nên yên tĩnh. Mấy cô gái như hóa đá. Lão gia, người nghiêm túc sao? Người thực sự muốn dạy chúng ta đọc sách viết chữ sao? Bình tĩnh nào, là dạy các muội về viết chữ và tính toán. Chỉ cần học đủ dùng thôi. Các muội định đi thi trạng nguyên à? Còn một vấn đề cuối cùng, ta định thuê người vợ đất hoang xung quanh nhà, hoặc làm thuê trong nhà. Chuyện này thì chúng ta phải thương lượng. Gần đây bị bên trên bớt xén nhiều tiền quá, ngân sách không đủ. Tại sao? Tại sao bên trên lại bớt xén nhiều như vậy? Còn tại sao nữa? Làm hoạt hình còn bị vắt tranh bỏ vỏ, suốt ngày chỉ biết nhắm vào tiền trong túi ta. Được rồi, chúng ta nói tiếp. Các muội nghĩ sao? Lão gia, người định vỡ bao nhiêu mẫu đất hoang? Ta vẫn chưa biết chắc. Thuê 20 người trước để xem chi phí hết bao nhiêu. Không kể già trẻ gái trai, dù sao chỉ cần dân số nhiều là được. Những thứ còn lại không quan trọng. Mỗi người được trợ cấp 10 tệ là ta ấm rồi. Một gia đình nông dân bình thường có khoảng 5 đến 6 người, sở hữu 2 đến 3 mẫu đất, một năm có thể kiếm được khoảng 1-2 lạng bạc. Nộp thuế xong thì gần như không còn dư nữa. Nếu lão gia muốn vỡ đất hoang thì có thể thu ít tô thuế hơn như một vậy chút, sẽ dễ thuê người hơn. Ta không định thu thuế, cũng không định chia đất đai. Ta định trồng một vài giống cây ở nơi này. Ta định sẽ trả lương cho họ. Các muội nói xem trả bao nhiêu thì phù hợp. Một hộ gia đình chắc sẽ tiêu tốn khoảng 1 đến 2 lạng bạc. Chắc trả họ 1 đến 2 lượng bạc là đủ. Đúng vậy. Trước đây ở nhà ta chỉ toàn ăn rau dại. Một năm cả nhà chỉ tiêu khoảng 1 đến 2 lượng bạc thôi. Lấy dữ liệu này làm tài liệu tham khảo. Một hộ gia đình cần khoảng 1.500 đồng một năm. Một tháng là 125 đồng. Vậy ta trả họ gấp đôi là 250 đồng. Nhưng cái này số 250 không đẹp.
Vậy ta trả họ 300 rồng. Chúng ta thuê thử mấy hộ gia đình trước xem thế nào. Thuê một hộ gia đình 1 tháng chỉ tốn 30 đồng. Làm gì còn nguồn lao động nào rẻ hơn? Hả lão gia thực sự? Trả nhiều như vậy sao? Thực sự không kể già trẻ nam nữ. Vậy sao? Ta có thể gọi cha mẹ ta đến không? Cẩm Tú. Cẩm Tú bị đại tỷ mắng sợ. Xin lỗi lão gia. Lại. Đừng sợ, đừng sợ. Cẩm Y không được mắng muội muội, dù sao thì ta cũng cần thuê người, thuê ai mà chẳng vậy. Cẩm Tú, nếu người nhà ngươi đồng ý đến thì cứ gọi họ đến, những người khác cũng vậy. Nghe vậy, mấy nhà đầu lại khóc lóc sướt mướt. Lão gia đúng là người tốt hiếm có khó tìm. Người nhà các muội đã đến hết cả chưa? Đại tỷ họ đều đang đứng đợi ở tiền viện. Trước khi các muội ra ngoài, ta muốn nói với các muội vài câu. Bây giờ các muội đều đã mang họ Trần, đây là nhà của các muội. Lão gia mới là người thân của các muội. Nếu ta phát hiện ra người nào làm trái quy định thì ta sẽ đuổi người đó và người nhà của người đó ra khỏi đây. Những lời ta vừa nói các muội đã nhớ chưa? Cẩm Y ngồi trên ghế, trông rất ra dáng đại tỷ. Ba nhà đầu còn lại đứng ngay ngắn trước mặt nàng ấy. Nàng ấy phải đặt quy tắc cho ba nhà đầu để tránh việc người nhà các nàng đến lại gây ra chuyện không hay. Bọn muội nhớ rồi đại tỷ, nhớ là được rồi. Chúng ta đi thôi, đi gặp người nhà các muội nào. Hôm qua, ba đứa nhóc đã về nhà nói với gia đình. Hôm nay 3 hộ gia đình đã kéo hết họ hàng người nhà của họ đã đợi được một lúc rồi. Sao vẫn không thấy tên cặn bã? Ai nhầm con người thiện lương trong truyền thuyết đi giàu dâm. Tiếng xấu đồn xa, nhưng mấy hộ gia đình này đều biết rõ nội tình. Mọi người đều hồi hộp chờ đợi, nhưng bọn họ đều là nông dân chất phác nên không dám làm gì cho nên chỉ đứng như vậy. Vậy nên cứ đứng như vậy. Lúc này Cẩm Y dẫn theo 3 nhà đầu bước nhanh đến. Các vị thúc bá, tôi là Trần Cẩm Y, ta thay mặt lão gia chào đón các vị. Cẩm Y cô nương, đây chính là đại nha hoàn giúp đỡ quán xuyến việc trong nhà trong truyền thuyết. Nói năng ra dáng quá. Nhà đầu nhà họ Yếm chắc chỉ là tiểu nha hoàn, nếu có thể làm đại nha hoàn thì tốt rồi. Mọi người đều là người nhà được Cẩm Văn Cẩm Tú mời đến, không cần quá khách sáo nhưng phải tuân thủ quy tắc. Lão gia không phải người nghiêm khắc, chỉ cần mọi người tuân thủ nguyên tắc thì lão gia chắc chắn sẽ không bạc đãi mọi người. Mọi người phải nhớ kỹ những quy tắc mà ta chuẩn bị nói đây. Nếu làm trái quy tắc thì đừng trách ta vô tình. Thần kỳ ở chỗ nào? Chẳng lẽ uống xong còn có thể lên trời sao? Trừ phi ngươi lấy rượu tiên thật ra đây thì ta sẽ cân nhắc. Lên trời ấy hả? Ngược lại, uống xong là ngươi gục xuống đất luôn. Quy tắc trong phủ. Thứ nhất, nếu chưa được ai cho phép thì không được vào hậu viện. Có việc gì thì phải đứng ở cửa bẩm báo ở cửa. Nếu ai xáo phạm luật lệ, vậy thì đừng trách ta vô tình. Cẩm Y lạnh mặt, khiến mọi người đều không dám lên tiếng. Sau đó, nàng ấy dịu giọng nói: mọi người có thể ở chung viện một nhà, có thể chọn 2 phòng để ở. Nếu còn thấy chật thì có thể nói với ta. Cẩm Tú, các muội sắp xếp chỗ ở cho người nhà đi. Vâng tỷ tỷ. Lúc này ta đã lén đi xem. Ta đã nghe mấy lời muội dặn dò, muội làm tốt lắm, làm tốt hơn cả ta nữa. Cẩm Y, sau này cái nhà này phải nhờ vào muội rồi. Lão gia người đừng chọc muội. Đâu có, tao nói thật mà. Sau này muội phụ trách quản gia, ta phụ trách mỹ mạo như hoa. Ngày đầu tiên chuyển nhà, lão gia mời mọi người ăn cơm. Mọi người không cần khách sáo, có đủ cơm. Mọi người đừng ngồi nhìn nữa, mau ăn đi. Tết đến cũng chẳng được ăn ngon như mấy món đang được bày biện trước mặt. Mọi người đều âm thầm nuốt nước miếng. Cẩm Y động đũa trước, những người khác mới bắt đầu ăn. Cả năm chẳng mấy khi được ăn đồ ăn ngon như vậy, nên mọi người đều ăn như hổ đói. Ăn xong thu dọn bát đũa. Cẩm Y phất tay, Cẩm Tú đặt 3 cái túi nhỏ lên bàn. Lão gia biết gia đình mọi người đều không giàu có gì, nên đã cho mọi người ứng trước tiền công. Một nhà được 500 đồng, nhà đang thiếu thứ gì thì mua sắm thêm thứ ấy. Mấy người đàn ông không thể tin được, nhìn mấy cái túi nhỏ, hô hấp cũng trở nên gấp gáp hơn. 500 đồng bọn họ bận rộn cả năm trời, cũng không kiếm được từng ấy tiền. Tiền ứng trước sẽ trừ vào tiền lương của mọi người sau này. Lương sẽ được tính theo công việc của mọi người. Các vị thúc bá mỗi ngày được 10 đồng. Các vị bảo mẫu được 7 đồng. Nhưng tiền lương này sẽ không phải cố định, tùy theo biểu hiện trong công việc mà tiền lương sẽ thay đổi. Tiền lương 10 ngày trả một lần, có vấn đề gì có thể đến hỏi ta. Nếu không còn vấn đề gì nữa thì mọi người giải tán đi, ngày mai chính thức làm việc. Hơi thở người đàn ông trở nên gấp gáp hơn. Một năm kiếm được hơn 5 lượng. Nhà phú hộ bình thường có 8 đến 10 mẫu ruộng, một năm cũng chưa chắc kiếm được nhiều như vậy. Cẩm Y cô nương, ta không cần nghỉ ngơi, buổi chiều ta có thể làm việc được luôn. Cả nhà ta đều có thể làm việc được luôn. Mọi người vẫn nên nghỉ ngơi một ngày đi. Mệt mỏi như vậy sao có thể làm được.
Ngày mai rồi làm. Cẩm Y đứng lên đi về hậu viện, thấy mấy nhà đầu này vẫn muốn ở lại. Với người nhà thêm chút nữa, lập tức sầm mặt, khiến mấy nhà đầu kia sợ hãi nhanh chóng theo sau. Sau này chúng ta cũng 10 ngày phát lương một lần, mỗi lần phát 100 đồng chúng ta nhân tài có là kỹ thuật viên. Đương nhiên phải nhận tiền lương của lao động trí óc. Mấy cô gái lần lượt cầm số tiền lương thuộc về mình, cầm túi tiền nhỏ mà mắt sáng lấp lánh, tưởng tượng xem có thể mua được gì cho mình. Bây giờ người nhà nàng đều đến đây rồi. Công việc của họ bây giờ làm việc kiếm tiền dễ hơn trước nhiều, cũng không cần nàng phải đưa thêm, nàng có thể giữ riêng cho mình. Cẩm Nguyên đưa tiền của mình cho Cẩm Y. Đây là tiền lần trước ta vẫn còn nợ tỷ. Mọi người cùng trích tiền ra để mua vải đi. Mỗi người may thêm một bộ quần áo nữa. Như vậy hàng ngày chúng ta cũng sẽ có đồ để thay. Quần áo cũ thì vứt, để cho người khác, hoặc giữ lại để mặc khi làm việc cũng được. Nhưng ta nghĩ rằng sau này mọi người sẽ không phải làm công việc bẩn thỉu nữa. Buổi chiều, các vị thúc bà chắc sẽ lên trấn để mua thức ăn. Cầm tù mấy người các muội ai muốn đi thì tiện mua vải về luôn. Mấy cô gái nghe vậy thì mắt sáng lấp lánh không hề do dự mà trích tiền Không ra, ngần ngại góp tiền vào. Cẩm Y thay đổi rồi, người từng rất tiết kiệm, bây giờ lại muốn vứt quần áo cũ đi. Tốt lắm, ta thích, tiếp tục phát huy. Ông chủ Trương, làm phiền rồi. Đâu có, ông chủ Trần có thể đến cửa hàng nhỏ này là vinh dự của ta. Ông chủ Trương, ta sẽ nói ngắn gọn thôi. Ông nói đi. Là như vậy, lần này ta đến có mang theo một loại Không biết rượu ông ngon. chủ Trương có hứng thú không? Thật không giấu gì, cái tiệm nhỏ này của tại hạ đã đủ hạn ngạch rượu rồi. Ông chủ Trương, ông không biết, loại rượu quý này của ta là Quỳnh Tương Ngọc Diệp đấy. Rất thần kỳ. Có thể thần kỳ thế nào? Chẳng lẽ uống xong còn có thể lên trời sao? Trừ khi ông thực sự có thể lấy ra tiên tử, thì ta còn có thể cân nhắc. Lên trời, ngược lại, uống xong là ông nằm gục ra đất luôn. Ông chủ Trần thật biết nói đùa. Biệt danh của ta là ngàn chén không say đấy. Nói nhiều vô ích. Cẩm Y đưa cho ông chủ Trương nếm thử Quỳnh Tương Ngọc Dịch của chúng ta. Vâng. Mê mơ. Ông chủ Trần, lão Trương ta đây đành nói thật. Nếu ông dám đưa thần tiên túy này cho ta bán, tôi sẽ chia cho ông 60% lợi nhuận. 60%? Tôi còn tưởng là chị lấy được 30% thôi. Sao ông chủ Trương này hào phóng thế? Đây là đang chê ít à? Không được, không thể để vụt mất cơ hội này được. 70%. Ông chủ Trần, không thể nhiều hơn, nếu được, không ta sẽ lỗ mất. Ôi trời, vậy thì ta cũng đành chịu. Ai ngờ đầu óc ông chủ Trương thông minh như vậy. Vậy khi nào thì thần tiên túy được giao đến? 3 ngày sau. Vậy 3 ngày nữa ta sẽ chờ tin tốt của ông. Không vội, chúng ta thảo luận chuyện khác trước đi. Còn chuyện gì nữa? Ta muốn thương lượng với ông. Làm thế nào để bán rượu quý, sau đó Trần Bình An dạy cho. Ông chủ Trương một số thủ đoạn kinh doanh ở kiếp trước. Nghe vậy ông chủ Trương chỉ nói tiên sinh đúng là đại tài, còn nói rằng ta rất mong đợi sự ra mắt Quỳnh Tương của tiên sinh. Ông chủ Trương không hề biết rằng loại rượu quý này sẽ thay đổi cuộc đời ông ta. Điều này chúng ta hãy nói sau. Cảnh báo. Thế giới này đang có lực lượng thần bí can thiệp vào hệ thống này. Đinh, kiểm tra được hệ thống của ký chủ là hệ thống bao cấp. Hệ thống đã quá cũ kỹ. Người chấp hành đang cưỡng chế xâm nhập. Hệ thống này đã bị vứt vào sông hệ thống rồi. Nghĩa là sao? Hệ thống này quá rác rưởi, nên thằng nào cũng vào được hay sao? 5 năm, mày có biết tao đã trải qua 5 năm đó như thế nào không? Mày có biết không? Ký chủ trẻ tuổi, cậu đã đánh rơi hệ thống bao cấp rác rưởi này. Hay là hệ thống bạc? Phất tay là có thể mạnh lên. Hay là hệ thống vàng? Vô địch bất tử này. Ôi trời ơi, phạm 6 nghiệp vụ của thần sông rộng như vậy sao? Còn nhận cả nhiệm vụ sông hệ thống. Sao cái mô típ này quen thế? Thần sông thứ ta đánh rơi hệ thống bao cấp rác rưởi. Hóa ra là vậy. Vậy thì ta sẽ trả hệ thống bao cấp này cho ngươi. Ký chủ thật thà. Hẹn gặp lại. Chờ đã, thần sông. Điều đó không đúng sao? Sao ông không diễn theo kịch bản thế? Ký chủ trẻ tuổi. Trước hết, ta không phải là thần sông. Ta chỉ là một người chấp hành bình thường mà thôi. Thứ hai, đây là lựa chọn của ngươi. Những chuyện đã diễn ra sẽ lặp lại. Chuyện gì đến sẽ đến. Tạm biệt.
Hệ thống đang nâng cấp. Cơ sở dữ liệu đã được cập nhật. Hệ thống bao cấp. Cửa hàng đã khai trương. Chúc mừng ký chủ nhận được kệ hàng cố định và kệ hàng tạm thời đã kích hoạt năng lực tăng điểm thuộc tính. Sao người chấp hành này thích nói đùa thế? Hệ thống này đã trở nên mạnh hơn rất nhiều. Mở bảng điều khiển. Tại sao ta chỉ có thể sống được 1 năm? Còn thể chất thì quá yếu. Xem cửa hàng trước vậy. Mở cửa hàng. Hệ thống bảo hiểm thấp đã thay đổi quy định. Mỗi người có thể đóng góp 1 cân. Như vậy cũng tốt. Tốt hơn nhiều so với bao cấp nhiều. Giờ có sản phẩm rồi. Không phải mỗi người đều có thể cung cấp nhiều sản phẩm sao? Tuổi thọ còn 1 năm nữa. Cái này tạm thời không tính đến. Sau này phải luyện tập thể chất nhiều hơn. Hệ thống tạm thời không nâng cấp được nữa. Sau này tính tiếp. Bây giờ đã mở khóa thực phẩm rồi. Hiện tại còn có thể mở khóa 1 sản phẩm. Ngoài ra còn có một kệ hàng tạm thời. Nhưng vị trí tạm thời này chỉ có hiệu lực trong 1 tháng. Tính sau. Mình nên chọn cái nào đây? Các bạn nói ta nên chọn cái nào? Hàng đã chuẩn bị xong chưa? Đã niêm phong rồi. Chỉ chờ gửi thôi. Củi đốt và rượu cốt có sản xuất kịp không? Rượu cốt thì vẫn kịp. Vạn trưởng quỹ vẫn cung cấp được. Chỉ sợ không đủ củi đốt. Đúng vậy, cây khô quanh đây đều đã bị chặt hết rồi. Như vậy xem ra là cần phải đi mua thêm rồi. Hoặc có thể mua than. Nhưng chi phí sẽ cao hơn. Cứ bình tĩnh. Để ta bàn bạc với lão gia đã. Gửi hàng đến quán rượu đi. Cẩm y cô nương, hàng đã chuẩn bị xong rồi. Lần này ta cũng đi. Cẩm y cô nương. Sao cô nương lại đến đây? Ông chủ trương không cần khách khí. Sổ sách đã tính toán xong chưa? Xong rồi. Lão Vạn cho Cẩm y cô nương xem đi. Cẩm y cầm sổ cái lật xem. Nhanh chóng phát hiện một số sai sót. Phương trưởng quỹ ở đây có một số sai lệch. Ông nhìn xem. Đúng thật này. Cẩm y cô nương đúng là có đôi mắt tinh tường. Lão già tính sai rồi. Đúng rồi, Phương trưởng quỹ, lần này ta đến còn một chuyện nữa. Bây giờ thần tiên túy cung không đủ cầu. Bởi vì sản lượng có hạn, chúng ta đành phải tu gơ tơ giá. Tăng lên bao nhiêu tiền? Giá bán bên ngoài là 200 đồng 1 cân. Giá nhập hàng trong cửa hàng là 100 đồng. Tăng gấp đôi. Đây là đang ăn cướp mà. Cẩm y cô nương, nếu thần tiên túy đã tăng giá rồi, cô nương xem giá nhập của rượu cốt có thể. Ông chủ trương ta cũng đang định nói với ông chuyện này. 2 ngày trước có người đến nhà chúng ta, nói muốn làm một xưởng rượu gần phủ chúng ta, cung cấp rượu cốt với da thấm cho chúng ta. Ta cũng đã nói chuyện với họ. Cẩm y cô nương, cô hiểu lầm rồi, ta không muốn tăng giá. Ý của ta là, ta muốn nói, hiện tại sản lượng rượu cốt của chúng ta không thể hạ giá thành xuống thấp hơn nữa. Còn mất cơ ra chi phí nhân công nữa. Thì ra là ta hiểu lầm ý ông chủ trương rồi. Xin lỗi, là lỗi của ta, là lỗi của ta. Ta nói năng không rõ ràng làm Cẩm y cô nương. Hai người trao đổi thêm một số chuyện nữa. Cẩm y nhận tiền rồi mới ra về. Cẩm y về sớm vậy sao? Lão gia muội muốn nói với người một chuyện. Ông chủ trương đó kiếm được rất nhiều tiền từ rượu của chúng ta, nhưng lại lòng tham không đáy, có vẻ sắp phải đá đít ông ta rồi. Chuyện này muội quyết định đi. Ta phụ trách vô tay cổ vũ là được. Lão giã, mỗi ngày chúng ta sản xuất ra 100 cân rượu quý, cung cấp cho quán rượu với giá 10 lạng bạc. Quán rượu lại bán ra với giá 10 lạng bạc. So với lợi nhuận, chi phí sản xuất gần như không đáng kể. Quán rượu còn có các loại rượu khác do ông chủ trương cung cấp. Lợi nhuận mặc dù không nhiều, nhưng cũng đủ để bù đắp chi phí, cho nên 70% lợi nhuận là 7 lạng bạc. Chi phí chủ yếu là rượu cốt. Sau này chắc còn phải mua củi đốt nữa, nhưng không dùng nhiều đâu. Tổng chi phí sẽ không đến 3 lạng bạc. Nói cách khác, hàng ngày lãi hơn 14 lạng bạc. Một năm là khoảng 5.000 lạng bạc. Chúa ơi! 5.000 lạng bạc một năm, nếu là ngành trồng trọt thì chắc nhà phải có 10.000 mẫu đất tốt mới có thể có thu nhập này. Vậy có nghĩa là chúng ta có thể ăn bất cứ thứ gì chúng ta muốn đúng không? Mọi người nghĩ thì để trong lòng vậy thôi. Đừng khoe khoang ra bên ngoài, tránh để người khác lợi dụng. Lão gia, rượu cốt để trong tay ông chủ trương đó, mùi không yên tâm. Ta nghĩ chúng ta vẫn nên tự làm thì hơn. Mặc dù lợi nhuận thấp hơn, nhưng như vậy yên tâm hơn. Ta tính rồi, nếu mở một xưởng rượu, sản lượng hàng ngày 500 kg rượu cốt, nhân công cần khoảng 10 mấy người. Lại cần nhân công à? Được đấy, 10 mấy người có đủ không? Có cần thêm không? Đừng để mọi người làm việc quá sức quá. Hơn nữa lão gia đây cũng không thiếu tiền. Vậy thì tạm thời thuê thêm 20 người đi. 10 hộ gia đình,
10 nam 10 nữ là được. Cẩm Y, muội cứ Nhanh vậy chóng mà tìm làm người. đi, để ông chủ Trương tham lam vô độ đó biết. Kết cục khi đắc tội với một cô Là gái như thế nào? Nhà đầu Cẩm Y nói làm là làm, lập tức lập kế hoạch. Xây xưởng Diện tích rượu bao ở đâu? nhiêu? Cần bao nhiêu nguyên vật liệu? Ủ rượu cần những dụng cụ gì? Cần bao nhiêu thùng rượu cốt? Cuối cùng Cẩm Y quyết định hay là mua lại nhà máy rượu của ông chủ Trương đi, mua lại cả những người thợ lành nghề nhất nữa. Trong quá trình đó, Trần Bình An đưa ra một Về số nơi lời xây dựng khuyên. xưởng rượu. Trước đây ta đã chi tiền để hệ thống lập kế hoạch thống nhất. Do đó không nên vượt ra ngoài phạm 6 của kế hoạch này, tránh ảnh hưởng đến mỹ quan của thành phố tương lai. Lão gia không ổn rồi. Một ni cô và một hòa thượng sắp đánh nhau trước cửa phủ chúng ta. Hả? Vậy sao? Mau đi xem có chuyện gì. Ông chủ Trần, ông làm như vậy là không được. Xem ông nói kia. Ông chủ Trương trước giờ ta chưa từng xử bạc với ông mà. Nói gì thì nói, chúng ta cũng là đối tác làm ăn. Ông cướp mối làm của ta như vậy sao mà được? Ông chủ Trương không thể nói như vậy được. Ta đang giúp ông mà. Giúp ta? Ông chủ Trần, ông đang nói cái gì vậy? Ông chủ Trương, ông cũng là thương nhân. Thế nên, ông phải hiểu một đạo lý. Đạo lý gì? Ta xây xưởng rượu. Trông thì có vẻ như đang hại ông. Cướp mối làm ăn của ông phải không? Đúng, nên giờ ta mới đến tìm ông đây. Vậy sao ông không thay đổi góc nhìn đi? Góc nhìn gì? Ta hỏi ông, mỗi năm xưởng rượu của ông kiếm được bao nhiêu? Mỗi năm khoảng 80 lạng. Vậy ta hỏi lại ông, chỗ thần tiên túy ta cung cấp cho ngươi có thể kiếm được bao nhiêu? Mỗi tháng khoảng 1.000 lượng. Vậy thì đúng rồi. Ngươi không kiếm 1.000 lượng bạc, lại dành thời gian cho mối làm ăn nhỏ mỗi năm kiếm được có 80 lượng. Thì đến khi nào mới có thể phát triển đấy? Nghe có vẻ hợp lý đấy. Hợp lý, ông chủ Trần đúng. Vậy nên giờ ngươi không còn ý kiến gì nữa đúng không? Không còn. Ông chủ Trần đúng là người tốt hiếm có khó tìm. Nhưng, còn dụng cụ và người làm trong xưởng rượu của ta thì sao? Nhân công, có nhân công, sao ngươi không nói sớm? Lão gia ta thiếu nhất là nhân công. Cẩm Y, chuyện này ta giao cho muội. Nhất định phải sắp xếp cẩn thận cho người của ông chủ Trương đấy. Lão gia yên tâm. Ông chủ Trương, chúng ta vào bên trong thương lượng đi. Bên trong viện, Cẩm Viên, muội lừa ta sao? Đâu có, lão gia, ta thực sự Hòa không thượng biết. và Nico đang đánh nhau mà muội nói đâu. Chẳng lẽ họ thấy ta đến nên bỏ chạy chắc? Có thể họ đã bắt tay làm hòa rồi. Thôi vậy, chúng ta quay về thôi. Lão gia. Cẩm Y, ta thấy người dân chúng ta vẫn phải sống bằng nghề trồng trọt. Muội tìm thêm người về vợ đất hoang. Chúng ta trồng thêm cây lương thực. Lão gia, mỗi ngày người kiếm được nhiều Sao còn tiền phải như tiêu vậy? Tốn vào chuyện trồng trọt. Ngành này cũng đâu kiếm được nhiều tiền. Cẩm Y, con người không thể chỉ sống vì tiền. Có năng lực rồi thì phải làm những việc có ý nghĩa có xã hội. Vậy trồng trọt là chuyện có ý nghĩa với xã hội sao? Cẩm Y, ta hỏi muội, thế giới này có nhiều người nghèo không? Tất nhiên là nhiều. Người chết đói nhiều như ngả dạ. Cửa son rượu thì đôi chia ngoài đường. Lão gia chỉ muốn tạo ra giống cây trồng mời, để thế giới này không còn người chết đói nữa. Tạo ra giống cây trồng rét giữ ẩm, để thế giới này không còn người chết cóng nữa. Vậy nên, Cẩm Y muội phải chăm tuyển người vào. Chỉ cần có sức lao động là tuyển. Cho họ có cái ăn cái mặc. Đó gọi là trách nhiệm, muội hiểu chưa? Ta biết rồi, thưa lão gia, ta cảm giác trên người người hiện tại đang phát ra một loại ánh sáng. Chẳng lẽ là ánh sáng của nhân vật chính sao? Là ánh sáng của Đức Mẹ. Nghe gì chưa? Tên cặn bã vừa đến mấy tháng trước lại gây chuyện rồi. Tên cặn bã nào? Thị trấn Kim Ngưu thì có mấy tên cặn bã chứ? Tất nhiên là tên Sở Khanh, tệ bạc. Mà ngươi nói đến là vị thương nhân buôn lương thực Trần lão gia hả? Không phải gần đây ông ta đang bán tiên tửu sao? Sao thế? Lại có tin gì à? Lần này là nghe nói ông ta điên rồi, đi tìm người khắp nơi để vợ đất hoang. Nghe nói nếu làm việc chăm chỉ thì một ngày có thể kiếm được 10 đồng. Ta không tin, một ngày mồng 10 đồng. Thì dăm bữa nửa tháng là kiếm được 2 lượng bạc rồi còn gì. Người đang hoàng ai đi tin mấy tin đồn đó. Ngươi có tin không? Ta cũng không tin, chỉ có kẻ ngốc mới tin thôi, hạ tiện. Ông chủ Vương của đội xây dựng cũng bận rộn sửa sang lại cơ nghiệp của Trần Bình An. Khu dân cư chiếm 2/3 diện tích hẻm núi. Có lẽ một thời gian dài sau, ông chủ Vương sẽ không phải đi khắp nơi kiếm việc làm nữa. Thần tiên tử cũng bắt đầu có lãi. Sự nghiệp của Trần Bình An nhanh chóng phát triển thành một vòng tuần hoàn tích cực. Sau này có lẽ sẽ phát triển ngày càng nhanh hơn. Cẩm Tú, nhiệm vụ quản lý xưởng rượu ta sẽ giao cho muội. Ta phải đến trông coi công trường.
Muội không cần lo lắng quá đâu. Nhiệm vụ sản xuất bên này là cố định đến xem là được. Cứ cách 10 ngày thì đến phát lương cho người làm. Chỉ có nguyên liệu làm rượu và củi đốt là dễ xảy ra vấn đề nên cần chú ý hơn. Tỷ tỷ, ta nhất định sẽ quản lý tốt. Giờ chúng ta có thể tự sản xuất rượu rồi. Sau này mọi người không cần lên đến tận thị trấn để mua rượu đắt hơn nữa. Ngày mai muội chọn vài người từ xưởng rượu, treo một tấm biển trước cửa, thông báo xưởng cũng bán rượu. Cứ bán theo giá trên thị trấn là được. Không cần quan tâm lãi được nhiều hay ít. Chủ yếu là để mọi người mua rượu được thuận tiện. Chờ phố thương mại của lão gia quy hoạch xong rồi, chuyển công việc kinh doanh sang đó. Đúng rồi, lão gia nói. Chúng ta phải khuyến khích lao động, phát trợ cấp, sau đó tính tỷ lệ phần trăm. Trợ cấp không thể quá nhiều cũng không thể quá ít, nếu không sẽ dễ xảy ra vấn đề. Nên khuyến khích các thương gia vừa và nhỏ, đừng để xuất hiện hiện tượng độc quyền. Tỷ tỷ, muội nhớ rồi. Muội về sẽ suy nghĩ cẩn thận. Đi thôi, chắc không còn vấn đề gì nữa đâu. Chúng ta về thôi. Các vị, ta muốn hỏi phía trước có phải là nhà Triệu lão gia không? Ừ, đúng vậy. Các người hỏi làm gì? Đó là một câu chuyện dài. Nhà chúng ta gặp rắc rối. Mì ăn liền. Cái này là cái gì vậy? Chẳng lẽ thứ thần kỳ mà lão gia nói là cái này? Đúng vậy, Cẩm Y đổ nước sôi vào. Vâng lão gia. Đầu tiên thêm mì gói vào bát. Thêm gia vị vào. Sau khi thêm nước nóng, sau đó đậy nắp và đợi 3 phút. Được rồi, mọi người thử đi. Ô. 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 Lão gia, món này ngon quá. Đúng vậy, lão gia, món này còn ngon hơn món tủ của Túy Ngọc Lâu. Lão gia, món ngon như vậy chắc phải đắt lắm. Không hề, không hề. Ưu điểm lớn nhất của mì gói là giá thành rẻ. Lão gia, chúng ta sắp phát tài rồi. Đúng vậy, muội đến phố thương mại mở một cửa hàng. Đặt tên là cửa hàng mì gói, sau đó bán mì gói ở đó đi. Lão gia chỉ bán một sản phẩm này được liệu có ổn không? Yên tâm, vậy là đủ rồi. Chúng ta sẽ mở cửa hàng chuyên bán một loại. Sau này chúng ta sẽ mở cửa hàng mì cay, mở cửa hàng đồ ăn nhanh. Sau này chỉ ngồi đếm tiền thôi. Được rồi, công việc của cửa hàng ta sẽ giao lại cho các muội. Ta ra ngoài trước. Các vị, ta muốn hỏi một chút, phía trước là nhà Trần lão gia sao? Ừ. Các người hỏi làm gì? Ta nghe nói Trần lão gia đại từ bi, nghe nói bất cứ ai đến đây, ít nhất cũng được cho miếng ăn đến bọn ta mới đến đây. Đúng vậy, Trần lão gia cần rất nhiều người khai hoang đất hoang. Còn có thể ở lại nữa. Vậy mấy người tới đây làm gì? Mấy người chúng ta đến từ các làng gần đây. Trần lão gia cần củi, nên chúng ta vác củi khô đến đây. Củi còn có thể bán lấy tiền được sao? Bán thế nào vậy? Bây giờ không phải vụ mùa, nên ta làm ruộng nửa ngày nhặt củi, ngày nào cũng đều đặn như vậy. Thì kiếm được khoảng 3 đồng, nửa ngày kiếm được 3 đồng, một ngày kiếm được 6 đồng, một đủ tháng cho cả nhà ăn 180 đồng. Chúng ta có đường sống rồi. Chú ba, chúng ta có đường sống rồi. Chúng ta ở đây giúp Trần lão gia khai hoang đất đi. Có khi còn được phân thêm mấy mẫu đất nữa. Mọi người cố lên, nhanh đến đó thôi. Các người là ai? Sao lại chạy đến? Chúng ta nghe nói Trần lão gia đang tìm nhân công, cho nên mới đến đây. Vừa hay ta cũng có việc tìm Trần lão gia. Các người vào cùng với ta đi. Đa tạ. Ông chủ Vương, ông đưa những người này đến đây làm gì? Trần lão gia, những người này là đến tìm đến người. Ta tìm người có việc nên tiện dẫn phiền ông chủ Vương rồi. Ta định lát nữa tìm Cẩm Y để muội ấy xử lý. Giờ lại vừa hay gặp ông chủ Vương, đánh thương lượng trước vậy. Chọn vài người, xây dựng vào ngôi nhà quanh nhà ta, cho những người đến đây sống. Đúng rồi, ông chủ Vương, ông nói tìm ta có việc gì? Ta biết người là người tốt, vì vậy ta và thủ hạ của ta muốn đầu quân cho người. Ý là sao? Trần lão gia, thực ra chúng ta đến từ cùng một làng. Tất cả đều là hàng xóm láng giềng. Lúc trước làng chúng ta gặp nạn, mọi người không sống nổi nữa. Lúc đó ta đang học việc ở thị trấn, không thể giúp đỡ người thân, nhưng cũng không thể đứng nhìn. Thế là ta đi khắp nơi cầu xin. Cuối cùng cũng nhận được một số công trình, đưa các anh em huynh đệ ra ngoài xây nhà đắp đất. Chỉ cần có việc là chúng ta làm. Cứ làm như vậy mười mấy năm.
Từ một cậu nhóc đến một lão già trung niên. Ngành này cũng không dễ dàng. Mỗi ngày nai lưng ra làm cũng chỉ đủ ăn. Năm ngoái chúng ta phải gấp rút thi công cho kịp tiến độ. Kết cục xảy ra tai nạn. Một người thiệt mạng, còn là cháu trai của ta. Ông chủ Vương, thời nay không có nhiều công trình để làm. Làm nghề này nghĩa là lao động nhiều hơn, mà trả công ít đi, còn tiềm ẩn rủi ro nữa. Nhưng một khi đã thạo nghề thì sẽ xây ngày càng nhanh. Nhưng nếu ông chủ Vương chỉ hợp tác với ta thì chỉ có thể nhận mức lương bằng với giá thị trường. Nhưng nếu trở thành người của ta, vậy đãi ngộ tất nhiên sẽ khác. Ông chủ Vương đã nhìn thấy cách ta đối xử với gia đình của mấy nhà đầu trong nhà, với nhân công xưởng rượu. Ông chủ Vương, ta hứa với ông, sau này ông phụ trách quản lý đội xây dựng, nhưng sẽ chịu sự quản lý của mấy người cầm ý. Đãi ngộ của công nhân sẽ xét theo công việc cụ thể, mức độ vất vả. Tiền lương mỗi ngày tạm thời đặt ở mức 6 đến 10 đồng. Ông là quản lý nên tiền lương dự kiến là 10 đồng. Công việc này của các người tương đối vất vả nên cho mọi người thêm phúc lợi là cung cấp thêm bữa ăn. Cái này chúng ta sẽ bàn bạc sau. Cảm ơn. Đại ân đại đức của lão gia, Vương Trường Giang cả đời không bao giờ quên. Được rồi, lát nữa ông tìm cầm y nhé. Ta phải đi huyện thành một chuyến.